Cháu sắp rồi. Hôm nay trời lạnh quá các bạn ơi. Thì hôm nay mình cũng trong người cũng bị bệnh này các bạn. Đây, nghe giọng nói của mình biết mình bị bệnh. Trời lạnh, một phần trời lạnh, một phần mấy nay mình đi làm về nhiều quá. Hôm nay thấy trong người không. Nó lạnh rồi. Mình cho các bạn xem ở cái cửa sổ của mình. Sao quá rồi. Quá dài. Thôi bây giờ mình làm cái nước uống thôi. Mỗi ngày cũng cố gắng. Quá trời dơ luôn các bạn ơi. Ôi, tóc của mình này rất là nhiều. Hôm nay gió nhiều quá. Che tắt. Cái gốc này của mình khá bừa bộn mà. Mấy hôm nay mình bệnh, không có vô lực được. Hôm nay mình bệnh quá cho nên là mình lười nấu ăn các bạn ơi. Chắc mình đi qua siêu thị mình mua cái gì thì mình ăn. Mình nấu ăn nó lâu, mình quay dựng cũng khó nữa nên mình sẽ qua siêu thị mình mua đồ ăn về mình ăn. Ôi, bên ngoài giờ này lạnh quá.
Mình lại mua món yêu thích của mình, món gà chiên. Đây. Bây giờ ở ngoài còn khoảng 3 độ thôi các bạn. Mình đã mua rồi. Đây là phần này. Đây là phần gà yêu thích của mình ở video trước này. Đũa này. Này. Phần cơm trưa mình để trưa mình ăn nha, bây giờ mình chưa có ăn. Trưa mình mới ăn phần này. Nhưng mà mình sẽ hạn chế ăn cái tiếng giọng của bạn, thì ở số video trước có vài bạn mình luận bảo mình ăn cái tiếng giọng lớn, nhưng mình sẽ hạn chế rồi. Cá lỗi mọi người. Hôm nay trời lạnh quá, cho nên với phần người bệnh ở nhà luôn, không có đi ra đường luôn. Rồi miếng cuối cùng luôn. Mình phải đeo một điều đây, mình phải đeo một điều. Cái tâm ở Nhật kìa, còn có cái đất này đúng không? Như thế này, và mình để cho bạn. Mình có đặt một cái máy ảnh cũng rẻ thôi, dùng cái tiền tiết kiệm của mình này để mình định là đi ra ngoài nhiều hơn, chụp ảnh, quay video, ra đường kết nối nhiều hơn. Mong các bạn thích xem nha. Nghỉ ngơi cho mau khô bệnh lên, và thức dậy tới giờ trưa mình sẽ ăn trưa. Chỉnh sửa video. Bây giờ mình đọc bình luận trên kênh của mình và mình trả lời bình luận cho các bạn nha. Rồi sau đó mình sẽ chỉnh sửa video. Mình bị bệnh các bạn ơi, cho nên bây giờ chắc phải nghỉ ngơi thôi. Mình ngủ trưa, mình nghỉ để mình lấy lại sức. Mình vừa ngủ dậy đói bụng, mình ăn cơm. Đây có là gì nữa? Khoai tây các bạn, trứng.